Nigeria, viên ngọc đa dạng sinh học của Tây Phi, sống động với sự sống ở khắp mọi ngóc ngách. Từ bờ biển ngập mặn Đại Tây Dương đến vùng Sahel khô cằn ở phía Bắc, Nigeria là một vùng đất của những sự tương phản. Miền Nam Nigeria rộn ràng với dòng nước, đồng bằng sông Niger trải dài mênh mông, nuôi dưỡng sự sống vào những đầm lầy rộng lớn. Bên dưới làn nước nâu đục, những chú cá sấu nằm im lặng chờ đợi thủy triều lên. Sâu hơn vào đất liền là khu rừng mưa nhiệt đới rộng lớn, rậm rạp, ẩm ướt, sống động với những âm thanh và bí mật. Những khu rừng cổ xưa của bang Cross River là nơi trú ngụ của tinh tinh, khỉ đầu chó và loài báo châu Phi khó nắm bắt. Mỗi con đường đều hé lộ những viên bi, những cây dương sĩ thời tiền sử, những dòng suối tràn đầy sức sống, những cánh bướm vụt qua. Khu rừng nhiệt đới thở cùng sức nặng của thời gian, nguyên sơ và vĩnh cửu. Sự sống còn trở nên khó khăn hơn ở đây, sức nóng thiêu đốt và nước biến mất dưới ánh mặt trời. Ở đây, thích nghi không phải là lựa chọn, đó là cách duy nhất để tồn tại. Xa hơn về phía đông bắc là vùng đất ngập nước Hadian Guru, một kỳ quan giữa vùng đất khô cằn. Đây là thiên đường của các loài chim, chim ma lạt, hồng hạc, diệt trở về đây từ châu Âu và châu Á. Một điểm dừng chân trên xa lộ di cư toàn cầu. Hệ sinh thái của Nigeria không chỉ là môi trường sống, chúng là nhịp đập của cả một cộng đồng. Người dân bản địa sống hòa mình vào đất đai, đánh bắt cá, làm nông và tôn vinh nguồn cội cổ xưa. Văn hóa gắn liền với cây cối, những câu chuyện được khắc ghi trên sông, những huyền thoại thì thầm qua gió núi. Ở Nigeria, thiên nhiên không hề tách biệt. Nó là một người bạn đồng hành sống động, một sự hiện diện thiêng liêng trong cuộc sống hàng ngày. Mỗi hệ sinh thái là một thế giới sống động, phức tạp, nguyên sơ và cân bằng một cách kỳ diệu. Từ những cánh rừng ngập mặn rậm rạp đến những bãi cát sa mạc, sự sống bừng sáng trên khắp vùng đất rộng lớn này. Nigeria không chỉ là quốc gia đông dân nhất châu Phi, đây còn là một trong những trái tim hoang dã nhất. Giữa lòng địa hình hoang dã của Nigeria, một bóng đèn lặng lẽ lang thang dưới những tán cây ánh trăng và thảo nguyên gai góc. Đây là loài báo, loài săn mồi bí ẩn nhất châu Phi, khoác lên mình bộ lông vàng óng và trí thông minh lạnh lùng. Trong những khu rừng nhiệt đới cổ xưa ở miền nam Nigeria, nó di chuyển như một bóng ma, không ai phát hiện, không ai nghe thấy, không ai nhìn thấy. Bộ lông hoa hồng của nó hòa quyện với ánh sáng lốm đốm, biến mất giữa những cây dương sĩ cổ thụ và những dây leo chằng chịt. Không giống như sư tử gầm rú hay linh cẩu cười phá lên, báo hoa mai lên tiếng bằng sự im lặng và cái chết đột ngột. Nó là một sinh vật của bóng tối và sự kiên nhẫn, chờ đợi hàng giờ đồng hồ cho một khoảnh khắc hoàn hảo để tấn công. Băng qua những đồng cỏ vàng óng của thảo nguyên, nó lặng lẽ rảo bước qua những bóng cây bao bóp. Khi trăng lên cao và không khí tĩnh lặng, nó trở thành chúa tể im lặng của màn đêm.
Bản tính cô độc, nó không tin tưởng bất kỳ ai, chỉ dựa vào bản năng, sức mạnh và sự im lặng. Không giống như sư tử sống dựa vào lòng kiêu hãnh, báo hoa mai là những vị vua tự lực cánh sinh, không cần thần dân bảo vệ. Mỗi bước đi là một sự tính toán, mỗi hơi thở là một sự chuẩn bị cho sự sống còn hoặc tấn công. Ở tốc độ tối đa, báo hoa mai có thể đạt vận tốc 60 km/h, đủ nhanh để vượt qua hầu hết con mồi trong chớp mắt. Nhưng báo hoa mai không dựa vào tốc độ. Chúng chiến thắng nhờ sự chính xác, kiên nhẫn và thời điểm hoàn hảo. Chúng là những người giữ cân bằng của thiên nhiên, kiểm soát quần thể, bảo vệ một trật tự được hình thành bởi thời gian. Bình minh ló dạng trên thảo nguyên châu Phi, nhuộm lên đồng cỏ mờ sương một màu vàng nhạt. Mặt đất lấp lánh sương và mùi cỏ dại thoang thoảng dưới bầu trời buổi sáng thanh bình. Nhưng ẩn sau vẻ đẹp bình yên ấy, một kẻ săn mồi thức giấc, yên lặng, chết chóc và ẩn mình trong bóng tối. Giữa đám cỏ cao, bộ lông vàng óng của nó hòa quyện hoàn hảo với cảnh quan. Một bóng ma vô hình hiện rõ mồn một. Nó bước đi chậm rãi, có phương pháp. Mỗi bước chân là một hơi thở kiên nhẫn, mỗi lần dừng lại là một tính toán. Ánh mắt nó chăm chú. Một đàn linh dương đang gặm cỏ một cách vô thức ở rìa cánh đồng xa. Những sinh vật thanh lịch với đôi tai cao và đôi mắt dịu dàng, hoàn toàn không hay biết về mối nguy hiểm rình rập gần đó. Con báo cúi thấp người, thân hình áp sát mặt đất, một cái bóng trải dài qua những lưỡi kiếm vàng. Hơi thở của nó chậm lại, mục tiêu đã được chọn, một con linh dương nhỏ tách khỏi đàn. Gió đang ủng hộ kẻ săn mồi. Không một tiếng động, không một lời cảnh báo, khoảnh khắc đã đến. Như một tia chớp, con báo lao ra khỏi đám cỏ với sức mạnh bùng nổ và vẻ duyên dáng đáng sợ. Một cú cắn chí mạng vào cổ. Cuộc vật lộn tàn khốc, ngắn ngủi, tiếng hét, chết lặng trong đám cỏ. Những con linh dương khác hoảng loạn bỏ chạy, vó ngựa của chúng vang rền vào màn sương phía xa. Nhưng con báo vẫn nằm im lặng, con mồi của nó nằm mềm oặt dưới thân. Cuộc săn đã kết thúc. Thở đều đều, kẻ săn mồi quan sát đồng cỏ. Nó không đuổi theo. Nó đã có những gì nó cần. Nó túm lấy cổ linh dương và bắt đầu kéo nó vào đám cỏ rậm rạp hơn. Một bữa ăn như thế này phải được giấu khỏi kẻ trộm, linh cẩu, kền kền, thậm chí cả sư tử. Từ bụi rậm gai góc, một con linh cẩu xuất hiện, tay vểnh lên, mũi ngửi ngửi vệt, máu rơi. Nó bước đi có mục đích, mỗi bước chân đều được tính toán kỹ lưỡng, đôi mắt vàng lấp lánh, môi cong lên thành một nụ cười hiểu biết. Phía trên, con báo đứng im lặng, cảnh giác ngay lập tức, cơ thể nó co rúm lại, đôi mắt thu hẹp lại trong cơn giận dữ lạnh lẽo.
Nó nhìn thấy kẻ xâm nhập và không hề lãng phí hơi thở. Cơ thể nó di chuyển nhanh như chớp, lao xuống đất. Và bên dưới tất cả, thảo nguyên thở ra một hơi thở yên bình ngắn ngủi khi cuộc sống tiếp tục cuộc đấu tranh bất tận của nó. Bình minh ló dạng trên thảo nguyên Nigeria. Ánh nắng vàng óng hôn lên những ngọn cỏ phủ đầy sương và những hàng cây im lặng. Gió nhẹ nhàng thổi qua cỏ cao, mang theo mùi đất ẩm ướt và hoa dại. Những con mẹ đẩy cỏ sang một bên, dùng chiếc mũi chai sạn của mình để cày tìm rễ, củ và côn trùng bò. Những chú heo con chạy lăn xăng giữa hai chân, kêu ré khe khẽ, không hề hay biết mối nguy hiểm đang rình rập gần đó. Trong bóng tối tĩnh lặng, dưới bóng râm của một bụi cây gai, một con báo cái nằm im lặng, mắt dán chặt vào đàn. Nó không vội vã, nó chờ đợi. Kiên nhẫn là đức tính đầu tiên của một kẻ săn mồi hoàn hảo. Ở giữa đàn, hai con đực đột nhiên cứng đờ người, căng thẳng kêu răng rắc như lá khô. Dưới những bước chân nặng nề, chúng lao tới. Bụi tung mù mịt khi ngà của chúng va chạm. Tiếng gầm gừ bùng nổ thành một bản giao hưởng nguyên thủy của cơn thịnh nộ tranh giành lãnh thổ. Cuộc chiến ngày càng khốc liệt, móng guốc cào đất, cơ bắp căng cứng và đôi mắt rực cháy cơn thịnh nộ và sự thống trị. Một chú lợn con hoảng sợ bị mắc kẹt trong cảnh hỗn loạn, bị giật mình bởi một con lợn trưởng thành đang lao tới và bỏ chạy trong kinh hoàng. Nhưng nó không biết rằng con đường mình chọn dẫn thẳng đến cái bẫy cho sự yên lặng giăng ra. Cơ bắp co lại, hơi thở chậm lại, rồi bùng nổ. Con báo lao về phía trước như một tia chớp đen. Chú lợn con gần như không nhìn thấy nó. Một cái bóng lao xuống từ bên cạnh. Tốc độ và độ chính xác gặp nhau trong một nụ hôn định mệnh. Một tiếng thét xé toạc không khí, sắc nhọn và đột ngột, rồi dừng lại, bị nuốt chửng bởi những chiếc răng nanh cắm vào cổ họng mềm mại. Chú lợn con đá, cao quằn quại, nhưng sức lực nhỏ bé của nó không thể sánh được với kẻ giết người tàn bạo nhất của tự nhiên. Bầu trời trên cao trong xanh, ánh nắng vàng rực nhảy múa trên đồng cỏ, gợi nhớ về vòng tuần hoàn bất tận của cuộc sống. Ngựa vằn là loài động vật thuộc họ ngựa vằn. Ngựa vằn nổi tiếng với bộ lông sọc đen trắng đặc trưng. Phía xa, một đàn ngựa vằn đang gặm cỏ thanh bình, những sọc đen trắng lấp lánh dưới ánh sáng. Chúng chủ yếu sống ở sa mạc, đồng cỏ và các vùng bán sa mạc ở châu Phi. Đặc biệt phổ biến ở Kenya, Tanzania, Botswana và Nam Phi. Ngựa vằn trưởng thành có thể cao tới 3 đến 5 mét và nặng từ 200 đến 400 kg. Ngựa vằn sống theo bầy đàn với cấu trúc xã hội chặt chẽ, thường bao gồm một con đực đầu đàn, một vài con cái và con non của chúng. Kiệt sức nhưng vẫn quyết tâm, chúng dừng lại, đứng đối mặt, hai bên hông nhô lên, ánh mắt khóa chặt trong sự quyết tâm mãnh liệt. Với luồng năng lượng cuối cùng, chúng lại lao vào nhau, va vào nhau, cơ thể khóa chặt trong trận chiến.
Cuối cùng, một con ngựa vằn dường như chùn bước, lùi lại, thở hổn hển, đầu cúi xuống đầu hàng. Con ngựa vằn chiến thắng đứng hiên ngang, đầu ngẩng cao, bầm tung bay trong làn gió nhẹ buổi sáng. Thảo nguyên trở lại yên bình. Phần còn lại của đàn tiếp tục gặm cỏ. Mặt trời buổi sáng đang lên cao hơn. Châu Phi trên đỉnh núi cao, một đàn sư tử đang nghỉ ngơi và quan sát, chú ý đồng bằng xung quanh. Ở đằng xa, một đàn ngựa vằn lớn xuất hiện đang gặm cỏ một cách yên bình. Với cái nhìn sắc bén của những kẻ săn, mồi cuối mình sư tử cái di chuyển lặng lẽ giữa thảm thực vật, từng bước chân được tính toán với độ chính xác chết người. Những con ngựa vằn tiếp tục gặm cỏ một cách tự tin vào sự an toàn của đàn mà không nghi ngờ gì. Mối đe dọa tiềm ẩn trong bóng tối, thời điểm thích hợp là gần sư tử cái vị trí của mình, chờ đợi cơ hội hoàn hảo để tấn công con mồi dễ bị tổn thương của nó. Trong một khoảnh khắc bùng nổ, sư tử cái bắn cơ thể cô ấy là một vệt mờ của cơ bắp. Khi nó tiến về phía con mồi, bầy đàn hoảng loạn ngựa, vằn chạy tuyệt vọng hí vang và cố gắng thoát khỏi nguy hiểm sắp xảy ra. Cuộc rượt đuổi bắt đầu khi con ngựa vằn mục tiêu tách khỏi đàn và phi nước đại với tốc độ cao. Để cố gắng thoát khỏi nơi nguy hiểm, con ngựa vằn nhảy qua bụi cây, đột nhiên đổi hướng làm mọi thứ để đánh lừa. Trong một động tác chính xác, sư tử cây hất con ngựa vằn xuống đất. Con ngựa vằn hí tiếng cuối cùng của sự tuyệt vọng, trước khi vết cắn của sư tử cái kết thúc sự kháng cự. Những con sư tử khác trong đàn cũng đến để giúp hạ gục con ngựa vằn. Cùng nhau họ ăn thịt và tận dụng chiến lợi phẩm từ việc săn đuổi. Một ngày mới bắt đầu khi ánh nắng vàng rực rỡ trải dài trên những đồng cỏ lộng gió bất tận của thảo nguyên. Phía xa, một đàn sư tử xuất hiện, mắt chúng quét khắp đồng bằng để tìm kiếm con mồi. Đang gặm cỏ gần đó, một đàn linh dương khỏe mạnh đang thưởng thức bữa ăn trên cỏ, không hề để ý đến nguy hiểm, chỉ quan sát từ xa. Một con sư tử hạ thấp thân mình xuống cỏ, lặng lẽ rình mồi, tiến về phía trước với những bước chính xác, được rèn luyện. Ánh mắt sư tử hướng về một linh dương được đứng hơi xa, một con vật dễ bị tổn thương và là một mục tiêu hoàn hảo. Khoảnh khắc ấy đã đến. Với một cú bứt phá bất ngờ, con sư tử lao qua bãi cỏ. Cuộc săn bắt đầu. Linh dương hoảng sợ bỏ chạy. Bụi tung tóe khắp nơi, linh dương chạy qua cánh đồng. Nhưng con sư tử nhanh hơn. Nó gồng người, cơ bắp cuộn lại và nhảy.
lên lưng con bò đực. Linh Dương được loạng choạng lùi lại, vặn mình dữ dội để cố gắng hất kẻ săn mồi ra xa. Mặc dù rất mạnh, đầu con bò đực vẫn yếu đi. Sư tử siết chặt hơn, bộ hàm mạnh mẽ của nó đã tìm thấy mục tiêu. Cuộc rượt đuổi đã kết thúc. Linh Dương đầu bò nằm im lặng, hơi thở yếu dần. Sư tử đã chiến thắng. Chẳng mấy chốc cả đàn đã đến. Chúng tụ tập qua Linh Dương đầu bò đã ngã xuống, mắt sáng lên vì đói. Bầy đàn cùng nhau ăn, một khoảnh khắc hiếm hoi của sự đoàn kết và chiến thắng giữa chốn hoang dã khắc nghiệt. Một ngày mới bắt đầu, mặt trời vàng rực chiếu rọi khắp thảo nguyên rộng lớn. Một đàn sư tử xuất hiện từ đám cỏ cao, duyên dáng và tập trung, nhìn về phía chân trời. Phía trước, một đàn trâu rừng đang gặm cỏ một cách yên bình, không hề hay biết về mối đe dọa rình rập gần đó. Một con sư tử cúi thấp người, rón rén lại gần, mắt dán chặt vào một con trâu ở rìa đàn. Một con trâu trưởng thành cảm nhận được nguy hiểm và khịt mũi, ngẩng đầu lên, cơ bắp căng cứng. Con trâu rừng dũng cảm lao về phía đàn sư tử, chọn chiến đấu thay vì bỏ chạy. Bầy sư tử tách ra và bắt đầu bao vây, phối hợp tấn công. Con trâu rừng giao chiến với bầy sư tử, xoay người và lao tới để tự vệ. Một con sư tử nhảy lên lưng trâu rừng, móng vuốt cắm sâu vào da. Con trâu rừng đá và quằn quại, cố gắng tuyệt vọng để thoát khỏi sự kìm kẹp của bầy sư tử. Những con sư tử tấn công cắn vào chân và hông trâu rừng, khiến nó suy yếu. Con trâu rừng chậm lại, sức lực cạn kiệt, chân run rẩy dưới sức nặng của những vết thương. Con trâu rừng đang cạn kiệt năng lượng. Nó gục xuống gục ngã khi cả bầy bao vây. Bầy sư tử cắn ngập răng vào thịt, bắt đầu bữa tiệc mà chúng đã chiến đấu, khổ sở. Xa xa, một đàn sư tử xuất hiện. Thân hình bóng mượt của chúng di chuyển lén lút, mắt dò xét, tìm kiếm con mồi tiềm năng. Xa hơn nữa, một đàn lợn rừng xuất hiện, mõm chúng đào xuống đất, tìm kiếm rễ cây và côn trùng. Một con sư tử cúi thấp người, cơ bắp căng cứng, di chuyển chậm rãi qua đám cỏ cao, mắt dán chặt vào đàn. Đột nhiên, con sư tử lao về phía trước với tốc độ bùng nổ, cơ bắp đẩy nó về phía đàn lợn rừng. Sự hoảng loạn bùng nổ trong đàn lợn rừng. Chúng tản ra khắp nơi, kêu ré lên và lao qua bụi rậm. Con sư tử tập trung vào một con lợn rừng non ở rìa đàn. Mắt nó khóa chặt, nhanh chóng thu hẹp khoảng cách. Với cú nhảy mạnh mẽ cuối cùng, sư tử lao tới, móng vuốt cắm sâu vào con lợn rừng, dễ dàng hạ gục nó. Sư tử kéo con mồi đến một khu vực rậm mát dưới một cây cao.
nơi nó bắt đầu thưởng thức chiến lợi phẩm. Đàn sư tử kiêu hãnh tiếp tục cuộc hành trình, di chuyển lén lút qua đám cỏ vàng cao vút của thảo nguyên. Từ xa, một đàn lợn rừng xuất hiện, mõm cắm sâu xuống đất, đào bới rễ cây và côn trùng. Một con sư tử hạ thấp người, cơ bắp căng cứng, mỗi bước đi đều được tính toán, lặng lẽ tiến lại gần đàn lợn rừng. Ánh mắt sắc bén của sư tử khóa chặt vào một con lợn rừng non ở rìa đàn, yếu ớt và bị tách ra. Đột nhiên, sư tử lao về phía trước với tốc độ kinh hoàng. Sức mạnh cơ bắp đẩy nó về phía đàn lợn rừng không hề hay biết. Lũ lợn rừng hoảng loạn, chạy tán loạn khắp nơi, đâm sầm vào bụi rậm, kêu la vì sợ hãi. Con sư tử tập trung vào con lợn rừng non, đuổi theo nó với tốc độ không ngừng nghỉ, móng vuốt giương ra. Với cú nhảy mạnh mẽ cuối cùng, sư tử vồ lấy chú lợn rừng non, móng vuốt của nó cắm sâu vào cơ thể con mồi. Sư tử siết chặt, bộ hàm khỏe mạnh của nó giữ chặt chú lợn rừng đang vùng vẫy, khiến nó dần bất động. Khi mặt trời lên cao hơn, khu rừng trở lại vẻ tĩnh lặng. Những chú sư tử đang thưởng thức bữa ăn trong yên bình. Bình minh ló dạng trên thảo nguyên Nigeria, ánh sáng vàng óng sưởi ấm thảm cỏ phủ sương và mặt đất nước nẻ. Một con khỉ đầu chó non đột nhiên hét lên đầy phấn khích. Giọng nó xuyên thủng sự tĩnh lặng như một ngọn giáo ngai vàng. Dưới một gốc cây cổ thụ, mật ong màu hổ phách lấp lánh rỉ ra từ một tổ ong ẩn giấu, tỏa sáng như kho báu dưới ánh nắng mặt trời. Đôi mắt của anh nheo lại. Anh biết trận chiến này sẽ không dễ dàng, nhưng mật ong chỉ thưởng cho những người dũng cảm. Không chút do dự, anh thọc tay vào tổ, phá vỡ lớp vỏ mỏng manh bên trên. Một đàn ong đen hung dữ bùng nổ, châm chít vào tay, ngực và mặt anh như những cây kim sống. Nhưng con đầu đàn không hề nao núng. Cơ bắp anh căng cứng. Anh đào sâu hơn, những ngón tay quấn quanh vàng lỏng. Lũ ong gào thét. Da anh co lại, mắt nheo lại, nhưng anh vẫn kéo được những cục mật ong tự do chiến thắng. Anh lùi lại, thở hổn hển và nếm mật ong, mắt nhắm hờ trong niềm hạnh phúc, thỏa mãn bất chấp. Mật ong nhỏ giọt xuống hàm anh, hòa lẫn với máu. Vị ngọt có được nhờ nỗi đau vạ. Sự thống trị không gì lay chuyển. Nhưng sự bình yên không kéo dài. Một con đực trẻ hơn, hung dữ vì đói, tiến dần về phía mật ong vương vãi. Con đầu đàn gầm gừ, một lời cảnh báo trầm thấp như sấm rền, và nhe nanh ra với mối đe dọa nguyên thủy. Con nhỏ hơn do dự, rồi mạnh dạn gào lên,
thách thức quyền lực bằng ngọn lửa tuổi trẻ. Trong tích tắc, sự yên lặng ngự trị. Căng thẳng như mật ong bao trùm không khí, rồi hỗn loạn. Con đầu đàn tấn công như một cơn bão, giáng một đòn chí mạng vào ngực con thách thức trẻ tuổi. Cắn, tát, tru lên. Đó là một bài học tàn khốc về thứ bậc trong đau đớn và trong kỷ luật hoang dã. Con khỉ đầu chó trẻ trốn thoát, mặt đầy máu, mắt mở to kinh hãi, bò lổm ngổm trên cỏ. Con đầu đàn liếm giọt mực cuối cùng trên tay, như thể kết thúc nghi lễ cai trị. Từng con một cúi đầu xuống phục tùng, không con nào dám đến gần tổ ong nữa. Một đàn hơn 30 con khỉ đầu chó băng qua đồng cỏ rậm rạp, di chuyển chậm rãi, cẩn thận, mắt liên tục quan sát. Chúng đã bỏ lại bãi kiếm ăn phía sau, giờ đây đang dấn thân vào nguy hiểm, ẩn mình trong đám cỏ cao ngang vai. Những con đực khỏe mạnh dẫn đầu, quan sát từng chuyển động, sẵn sàng tấn công hoặc cảnh báo với độ chính xác theo bản năng. Mỗi cọng cỏ đều có thể là nơi ẩn náu. Bất cứ lúc nào, một kẻ săn mồi cũng có thể bất ngờ lao ra khỏi chỗ ẩn nấp. Rồi anh nhìn thấy chúng, 3 con báo guêpa thấp bé và nguy hiểm, lướt qua đám cỏ như những tiếng thì thầm của cái chết. Không giống như sư tử, báo guêpa là loài săn mồi có chọn lọc, nhanh nhẹn, chính xác, nhưng ở đây chúng bạo dạn, gần gũi và nguy hiểm. Một làn sóng sợ hãi lan tỏa khắp đàn. Những con mẹ siết chặt vòng vây, những con non trốn dưới bụng. Đúng lúc cơn hoảng loạn sắp bùng phát, con đầu đàn già di chuyển, đầy sẹo, khôn ngoan và dũng cảm đến điên cuồng. Với tiếng gầm như sấm, nó lao xuống gò đất, hai tay giơ lên, giọng xé toạc không trung. Phía sau nó, 3 con đực chạy theo, đuổi kịp tốc độ của nó, gào thét trong giận dữ và thách thức. Những con báo guêpa khựng lại giữa chừng, mắt mở to, cơ bắp cuộn lại, bất ngờ trước sự táo bạo của con khỉ đầu chó. Trong cái nóng thiêu đốt của sa mạc, một con rắn lục sừng xuất hiện, trườn đi một cách duyên dáng kỳ lạ về phía mặt nước. Cơ thể nó để lại một vệt ngoằn ngoèo trên những tảng đá, lưỡi thè ra tìm kiếm mùi hương, con mồi, sự sống còn. Ở phía xa, một chú chuột sa mạc đang lẩn khuất giữa những tảng đá tìm kiếm thức ăn dưới cát. Con rắn lục dừng lại và nằm bẹp xuống. Ánh mắt nó khóa chặt vào chú chuột với sự lạnh lẽo, im lặng. Con rắn lục sừng di chuyển lặng lẽ, quan sát chuyển động của con chuột. Con chuột tiếp tục hít hà, không hề hay biết có những con mắt đang dõi theo từ bên dưới. Mỗi bước đi giờ đây đều định đoạt số phận của nó. Con rắn lục chờ đợi, kiên nhẫn và bất động. Một bậc thầy phục kích, căn thời gian tấn công một cách hoàn hảo. Con chuột bước thẳng vào vùng nguy hiểm, chỉ cách hàm của một sát thủ thầm lặng vài inch. Với tốc độ như chớp, con rắn lục sừng duỗi thẳng người và tấn công. Một chuyển động chớp nhoáng và nọc độc xuyên thấu. Vết cắn trúng đích. Nọc độc chảy ra ngay lập tức, làm tê liệt con chuột trong vài giây với độ chính xác độc hại.
Nó từ từ nuốt chửng con chuột, hàm mở rộng, cơ thể rung lên. Một nghi thức sinh tồn lặng lẽ. Trên đồng cỏ rộng mở, một con đại bàng lướt đi, một cách duyên dáng, đôi cánh dang rộng, đôi mắt sắc bén trước gió. Bên dưới, một con thỏ xuất hiện từ đám cỏ rậm rạp, nhảy nhẹ nhàng khi gặm cỏ, không hề hay biết mối nguy hiểm phía trên. Con đại bàng lặng lẽ lướt đi thành những vòng tròn rộng, dán chặt đôi mắt sắc bén vào con thỏ phía dưới. Vẫn đang gặm cỏ một cách bình thản, con thỏ thay đổi vị trí, hoàn toàn không để ý đến kẻ săn mồi đang quan sát từ trên trời. Với tốc độ đáng kinh ngạc, đại bàng gập cánh và bổ nhào xuống. Một quả tên lửa được phóng ra theo bản năng và độ chính xác. Móng vuốt tấn công với sức mạnh hủy diệt. Đại bàng tóm gọn con thỏ khỏi mặt đất chỉ bằng một động tác tàn bạo. Nằm nép mình trên một mỏm đá treo leo, những chú đại bàng còn kêu chíp chíp đói khát khi bóng đại bàng quay trở lại. Bước chân yên lặng, không cần phải tìm kiếm sự tôn kính cho riêng mình. Sự hiện diện là quy luật bất biến của thảo nguyên. Mặt trời thiêu đốt của thảo nguyên, bầy chó hoang thợ săn trở về hang ổ của chúng một cách chiến lược. Sau một cuộc săn thành công một con linh dương châu Phi đang gặm đôi tai nhạy cảm của nó liên tục quay lại để lắng nghe bất kỳ dấu hiệu nguy hiểm nào. Trong đám cỏ vàng, những con chó hoang rình rập, đôi mắt bất động nhìn chăm chăm vào dấu vết của con mồi. Bắt đầu một tín hiệu vang lên, toàn bộ bầy chó hoang chạy như tên bắn, cắt xuyên qua gió. Đôi chân dài và khỏe của anh lướt trên mặt đất nứt ra. Khi những con chó hoang vẫn còn tận hưởng chiến thắng trong bóng tối của cái chết, bước vào hang ổ tiếng, gầm đổ mồ hôi như một lời tuyên bố. Sư tử đến với móng vuốt và nanh sư tử tấn công, và trong một khoảnh khắc ngắn ngủi nhưng tàn phá một chú chó con. Một cuộc sống trẻ vẫn chưa thể hiểu được thế giới đã bị nghiền nát bởi sức mạnh. Khi những con chó hoang trở về, mùi của tử thần tràn ngập nơi chúng trú ẩn. Cả đàn bao quanh kẻ giết người, một vòng tròn chặt chẽ răng nanh sắc nhọn lấp lánh dưới ánh trăng, cơ thể căng thẳng vì tức giận. Tuy nhiên, vua Savannah không hề sợ hãi.
nó đứng đó cao lớn như một tượng đài, vĩnh cửu, không vội vã, không lo lắng. Chỉ cần nhìn một bước là cả trái đất như rung chuyển theo từng chuyển động, là một bầy chó hoang đang bao quanh nó. Nhưng tại thời điểm này, ai thực sự săn bắt loài động vật hoang dã này? Trả thù không bao giờ là điều xa lạ với một loài động vật. Sẽ không quên một kẻ săn mồi lấy đi một mạng sống, cái giá phải trả có thể lên tới bất kỳ khoảnh khắc. Nhưng nếu kẻ thù rất mạnh, nếu người gây ra nỗi đau không thể bị đánh bại, sẽ trả thù, chuyển hướng những đứa trẻ nhỏ và chưa trưởng thành của kẻ thù trở thành nạn nhân mà không có lòng trắc ẩn, không có khả năng chịu đựng. Ở Savannah, mỗi giọt máu đổ ra đều được ghi lại trong vòng đời, và cái chết sau cơn giận giữ những người cai trị trở lại với bản năng nguyên thủy của họ. Sư tử chạy đến một cuộc săn mới nhắm vào một con mồi khổng lồ đang linh dương đầu bò di chuyển qua đồng cỏ khô. Những con sư tử đang khom mình với đôi mắt vàng sáng lên dưới ánh mặt trời, bám vào mục tiêu trước một đàn linh dương đầu bò đang di chuyển. Một tín hiệu vô hình, từ từ và sau đó đàn ngựa nổ tung móng vuốt. Họ hoảng loạn đập xuống đất, bụi bay, ánh sáng rực rỡ của mặt trời. Những con sư tử tụ tập quanh sát con linh dương đầu bò, mỏm chúng đầy máu, tỏa sáng dưới ánh mặt trời. Hoàng hôn sư tử được ăn chậm rãi đầu tiên, nhưng không ai dám cạnh tranh xé một miếng thịt lớn và nhai nó, thưởng thức hương vị của chiến thắng. Giữa một bữa tiệc đẫm máu, khi kẻ mạnh được hưởng, say mê chiến lợi phẩm của mình, một con sư tử trẻ đã vô tình rời khỏi. Con sư tử con vào vùng đất hoang dã, không biết rằng cái giá của sự cô lập là cái chết. Từ xa xuất hiện những người có sự oán giận chưa được giải quyết. Chó hoang không một tiếng động, không cần thiết, không một khoảnh khắc nào do dự. Trước sự tức giận của kẻ yếu, ngay cả con cháu của vị vua cũng không ngoại trừ. Giữa vùng hoang dã Nigeria, mỗi sinh vật đều đang viết nên câu chuyện sinh tồn riêng của mình, khốc liệt, tàn nhẫn nhưng đầy cuốn hút. Thiên nhiên không bao giờ nhân nhượng, và chỉ có kẻ mạnh mới tồn tại. Amazon, nơi sự sống hít thở trong sương mù và bóng tối. Không khí đặc quánh mùi đất ẩm ướt và lá mục nát bị xé toạc bởi tiếng ríu rít của hàng triệu loài côn trùng.
giữa mặt nước tĩnh lặng và tán lá rậm rạp. Mỗi sinh vật tồn tại trong một bản giao hưởng của bản năng và sự sinh tồn. Mỗi chuyển động, dù nhỏ đến đâu, cũng có thể là khởi đầu của sự sống hoặc kết thúc của một kẻ săn mồi. Không nơi nào khác trên trái đất ngột ngạt và linh thiêng đến thế. Amazon không chỉ là một khu rừng, mà là một nhịp đập cổ xưa vẫn đang âm thầm giữ cho hành tinh này tồn tại. Và sâu thẳm trong tấm thảm ẩm ướt đó, một bóng đen đang chuyển động. Không phải thú dữ, không phải chim săn mồi, mà là một truyền thuyết không có chân. Con trăng Nam Mỹ Anaconda ẩn mình giữa lớp bùn dày và rễ cây chằng chịt. Nó trông như một mạch máu giữa đầm lầy. Với thân hình có thể dài tới 8 mét và nặng hơn 200 kg, nó là một trong những loài rắn lớn nhất hành tinh. Lớp da xanh thẫm với những đốm đen khiến nó gần như vô hình trong làn nước đục ngầu. Sinh vật khổng lồ này dành phần lớn cuộc đời dưới nước, chậm rãi nhưng luôn sẵn sàng bùng nổ. Lưỡi chẻ đôi của nó liên tục đưa vào và rút ra, nếm thử từng phân tử trong nước, cảm nhận mùi vị của mọi sinh vật đến gần. Con còn lại cũng thích yên lặng, không bao giờ bỏ lỡ cơ hội. Trong một thế giới mà cả hai đều là những kẻ săn mồi đỉnh cao, đôi khi chỉ cần một cái bóng lướt qua cũng đủ để thay đổi vị trí của con ở trên và con ở dưới. Và rồi mặt nước đột nhiên chuyển động. Từ vũng bùn tĩnh lặng, một con trăng Anaconda trưởng thành bất ngờ trồi lên. Nhưng con trăng Anaconda cảm nhận được nguy hiểm. Nó lặng lẽ quay đầu, tát mặt nước. Một cú đớp mù sương giữa sự yên lặng ngột ngạt. Trong thế giới ngập nước dày đặc của rừng Amazon, không phải cuộc tấn công nào cũng kết thúc bằng chiến thắng. Một cú đớp hụt không chỉ là một sai lầm, mà còn là lời nhắc nhở rằng ngay cả những kẻ săn mồi cũng phải cảnh giác. Con trăng Anaconda không lao vào nguy hiểm. Nó lặng lẽ rút lui. Sự sống còn đôi khi là chờ đợi thời điểm hoàn hảo. Khi những cơn mưa bắt đầu trút xuống rừng rậm, nước dâng cao báo hiệu một chu kỳ sinh sản mới.
Trong đầm lầy yên tĩnh, con cái phát ra một tín hiệu sinh học, và chẳng mấy chốc, nhiều con đực vi đi theo dấu vết của nó. Không tiếng gầm rú, không va chạm dữ dội. Chỉ có những thân hình quấn lấy nhau trong làn nước đục ngầu. Một điệu nhảy sinh tồn kéo dài hàng ngày, như thể thời gian trôi chậm lại với mỗi cú siết. Sau đó không còn tổ, chẳng còn gì phải lo lắng. Con trăng cái để trứng trong gỗ mục và lá cây. Vài tuần sau, những sinh vật nhỏ bé bắt đầu chui ra khỏi vỏ. Chúng được sinh ra trong bóng tối. Không ai chỉ đường. Không tiếng gọi, chúng không khóc, cũng không chờ đợi. Chúng là những đứa con của rừng rậm, đơn độc giữa thế giới tăm tối ngay từ hơi thở đầu tiên. Chúng không được dạy cách sinh tồn. Chúng được sinh ra để sinh tồn. Và khi chúng lớn lên, chuỗi thức ăn của Amazon gọi đến một loài quen thuộc, bản sao, loài gặm nhấm lớn nhất thế giới. Một cư dân hiền lành của những bãi lau sậy ven sông. Với đôi tay nhỏ, đôi mắt hiền lành và thân hình nặng nề như một chiếc thuyền nhỏ phủ đầy lông nâu. Chúng không sinh ra để chiến đấu. Nhưng chính sự bình tĩnh này là cách chúng sinh tồn. Chúng sống theo bầy đàn lớn, thường lên đến vài chục cá thể, dựa vào số lượng để canh gác và cảnh báo lẫn nhau về bất kỳ chuyển động lạ nào giữa đám lau sậy. Chúng gặm cỏ, ngâm mình trong nước hàng giờ, tạo nên những khoảnh khắc yên bình hiếm hoi giữa khu rừng hung dữ. Nhưng ở Amazon, ngay cả sự yên bình cũng không thể kéo dài. Một buổi chiều oi bức, một đàn gặm nhấm khổng lồ từ từ rời bãi cỏ rậm rạp bên hồ, hướng về phía mặt nước. Chúng không biết rằng dưới mặt nước tĩnh lặng, một thân hình to lớn nặng nề đang ngọ nguậy như một cái bóng xanh. Con trăng không hề vội vã. Nó bò dọc theo đáy bùn, từng cơ bắp cuộn tròn chuyển động nhịp nhàng như một dòng suối vô hình. Lưỡi nhánh của nó rung nhẹ, thu giữ từng phân tử mùi hương trong không khí. Đôi mắt lạnh lùng ngước lên vừa đủ để quan sát, nhưng không làm xáo trộn dòng nước. Mỗi lần nó di chuyển, thiên nhiên đều nín thở. Không âm thanh, không gợn sóng. Chỉ có một sự chắc chắn chết người bao trùm không gian. Nó đã chọn mục tiêu và chờ đợi thời điểm hoàn hảo.
không gian dường như dừng lại. Trên tán cây kipop khổng lồ, nơi những tia nắng hiếm hoi xuyên qua lá cây, là vương quốc của những loài vật tinh nghịch nhất trong rừng rậm. Loài khỉ Amazon, đặc biệt là khỉ rú và khỉ Saki. Một con khỉ đực đầu đàn, Taco, với bộ lông đen và một chiếc cổ cực kỳ lớn, hít một hơi thật sâu. Một giây sau, cả khu rừng vang vọng tiếng gầm rú vang xa hàng dặm, như một lời tuyên bố hùng hồn về chủ quyền đối với tất cả kẻ lạ. Những con cái và con non bám chặt vào cành cây, tranh nhau nhảy múa như những vũ công lơ lửng trên không. Chúng ham chơi nhưng luôn cảnh giác, nguy hiểm có thể đến từ bất cứ đâu. Happy ở trên, báo đốm ở dưới, và thậm chí cả những con khác cùng loài trong các cuộc xâm lược lãnh thổ. Ở phía dưới khu rừng, một con khỉ đực Nam Mỹ nặng 220 pound lặng lẽ bước đi trên mặt đất lầy lội. Với chiếc mõm dài và linh hoạt, nó đánh hơi mặt đất, hít hà mùi lá cây và nhai nhẹ nhàng cỏ mềm. Một loài động vật ăn cỏ hiền hòa, nhưng lại sống trong nỗi sợ hãi, thường trực trước móng vuốt của báo đốm. Chỉ cần một tiếng động nhỏ nhất, nó phóng đi như một viên đạn, lao thẳng xuống sông để thoát khỏi nguy cơ tử vong trong chớp mắt. Khi bóng tối buông xuống bờ sông, nơi cái chết vừa giáng xuống, tiếng chim Capia trên rừng mưa Amazon bỗng bừng sáng một thế giới khác, một thế giới của sắc màu và tiếng hót. Khi rừng mưa Amazon bước vào mùa ẩm ướt nhất, tiếng gọi bạn tình vang vọng khắp những góc tối của khu rừng. Đó là mùi giao phối của báo đốm. Những con đực theo pheromone đối mặt với nhau và gầm lên cảnh báo. Việc giao phối diễn ra mãnh liệt trong vài ngày. Sau đó, tất cả kết thúc và mỗi con vật trở về với sự cô đơn quen thuộc của mình. Bầy báo đốn chìm vào sự cô độc của khu rừng theo bản năng sinh tồn của chúng. Phía trên sự sống vang vọng trong những tiếng kêu rộn ràng và sự di chuyển liên tục của đàn. Giữa những cành cây rậm rạp, khỉ mũ nhảy và đu từ cành này sang cành khác như một bản giao hưởng của sự phối hợp.
Với chiếc đuôi dài, linh hoạt đóng vai trò là chi thứ 5 và đôi tay khéo léo. Khỉ mũ có thể giữ thăng bằng hoàn hảo trong môi trường 3 chiều của tán rừng. Khỉ mũ cũng nổi tiếng với trí thông minh đặc biệt. Chúng dùng đá để đập vỡ các loại hạt cứng, cành cây để đuổi côn trùng và ghi nhớ những con đường phức tạp xuyên qua mê cung rừng. Những con non học hỏi từ những con lớn hơn, và việc truyền đạt kiến thức là nền tảng cho sự sống còn của cả đàn. Luôn có ít nhất một cá thể làm nhiệm vụ canh gác, đậu trên điểm cao nhất. Để canh chừng những kẻ săn mồi. Khi có dấu hiệu nguy hiểm đầu tiên, nó sẽ phát ra tiếng kêu báo động lớn và ngay lập tức được truyền đến các thành viên khác. Trong chớp mắt, cả đàn chim biến mất như chưa từng xuất hiện. Ở Amazon, nơi mỗi chiếc lá đều ẩn chứa một đôi mắt săn mồi, sự gắn kết và trí thông minh là vũ khí tối thượng giúp loài capuchin sinh tồn, không phải bằng sức mạnh mà bằng trí tuệ và tinh thần bầy đàn. Từ trên đỉnh tán rừng, nơi chỉ vài tia nắng xuyên qua lớp lá dày, một bóng đen khổng lồ lặng lẽ lướt qua không trung. Không tiếng động, không lời cảnh báo. Chỉ một cơn gió rít lên như một lời cảnh báo vô hình. Đại bàng Hapi, chúa tể bầu trời Amazon. Với sải cánh hơn 2 mét và móng vuốt dài như gấu, Hapi không cần phải tấn công theo bầy đàn. Chỉ riêng mình nó đã đủ mạnh mẽ để tóm gọn một con khỉ trưởng thành trên cây và lôi nó ra khỏi tán cây chỉ trong chớp mắt. Đôi mắt của nó sắc như dao, xuyên qua tán cây để định vị con mồi chỉ bằng một chuyển động nhỏ nhất. Những tán cây thấp vang vọng những giai điệu du dương của hai chim lon. Những chiếc mỏ khổng lồ đầy màu sắc của chúng trông nặng nề, nhưng lại rỗng ruột và nhẹ đến kinh ngạc. Chiếc mỏ không chỉ được dùng để hái trái cây từ những cành cây xa xôi, mà còn để điều hòa nhiệt độ cơ thể trong điều kiện khí hậu nóng ẩm ở đầm lầy. Những chú chim Jacana bước đi uyển chuyển trên lá sen nhờ những ngón chân dài bất thường, như thể chúng sinh ra để lướt trên mặt nước. Giữa thế giới nhộn nhịp của những đôi cánh, có một sinh vật dường như thách thức tất cả, chậm rãi, im lặng và gần như bất động.
Trên một cành cây phủ đầy rêu, một hình thù màu xám bám chặt vào gỗ, di chuyển từng mm một như thể thời gian đã mất hết ý nghĩa. Đây là loài lười ba ngón, biểu tượng sống của sự kiên nhẫn trong rừng nhiệt đới Amazon. Với móng vuốt cong và cơ bắp yếu ớt, lười không thể chạy hay chiến đấu. Nhưng sự chậm rãi của nó là một chiến lược sinh tồn. Nó giúp lười tránh được những con mắt sắc bén của những kẻ săn mồi như đại bàng Harpy hay báo đốm. Ngay cả bộ lông của nó cũng mọc rêu, tạo nên sự ngụy trang hoàn hảo giữa những thân cây phủ đầy lichen khô. Lười ăn ít di chuyển và chỉ xuống đất khoảng một lần một tuần để giải quyết nỗi buồn. Một hành vi nguy hiểm nhưng không thể tránh khỏi. Và không gì thể hiện cuộc sống sôi động này, sống động hơn loài vẹt đuôi dài, một loài chim mang trên mình tất cả sắc màu của rừng mưa. Một cặp vẹt đuôi dài, đực và cái, dang rộng đôi cánh giữa những đám mây thấp. Bộ lông của chúng rực rỡ như được vẽ bằng tay, đỏ tươi như lửa, xanh ngọc lục bảo như dòng sông. Vàng rực như mặt trời giữa trưa, với sải cánh gần 1 mét và một chiếc mỏ cong khỏe khoắn như kìm sắt. Chúng bay thành từng đôi, hót những bài hát to. The Test vừa là phương tiện giao tiếp, vừa là lời tuyên bố lãnh thổ. Vẹt đuôi dài là loài chim chung thủy. Chúng không chỉ bay cùng nhau mà còn cùng nhau kiếm ăn hạt giống, trái cây và bảo vệ tổ khỏi những kẻ săn mồi như sắn, diều hâu hay thậm chí là khỉ. Khi hoàng hôn buông xuống khu rừng nhiệt đới Amazon cổ xưa, sương mù dần tan biến trên mặt nước và một khung cảnh kỳ diệu bắt đầu hiện ra trên bờ sông dốc đứng. Nơi hội tụ của sự sống sôi động nhất. Trên mặt đất tưởng chừng như vô hồn, một đàn vẹt đuôi dài đang tụ tập. Từ khắp mọi ngóc ngách của khu rừng, hàng trăm con vẹt rực rỡ sắc màu đỏ, xanh lá cây, vàng và tím bay ngang qua như một cơn lốc màu sắc. Tiếng kêu của chúng vọng vang trong không trung như tiếng cười rộn rã của một lễ hội rừng. Đây không phải là thời điểm để tán tỉnh, cũng không phải để xây tổ. Đó là một nghi lễ cổ xưa, kỳ lạ, nhưng rất quan trọng cho sự sinh tồn của chúng. Ăn đất, vẹt đuôi dài và các loài vẹt khác, chẳng hạn như vẹt đầu xanh, vẹt vàng lục và vẹt đuôi dài nhỏ, tụ tập trên bờ đất sét dọc theo dòng sông, dùng chiếc mỏ cong khỏe khoắn mổ vào đất sét và nuốt chửng. Hành vi kỳ lạ này có vẻ vô nghĩa, nhưng thực ra lại là một chiến lược sinh tồn hoàn hảo. Đất sét giúp trung hòa các độc tố tự nhiên có trong trái cây dại mà chúng ăn. Những độc tố này, nếu không được xử lý, có thể đầu độc các loài chim.
Cảnh tượng hàng trăm con chim đang mổ xuống đất cùng lúc tạo nên một bản giao hưởng sống động, nơi màu sắc, âm thanh và chuyển động hòa quyện trên nền đất nâu sẫm. Chúng bay vút lên, thay đổi vị trí và gọi nhau bằng ngôn ngữ riêng trên không trung, tạo nên một trong những cảnh tượng ngoạn mục và độc đáo nhất trong rừng mưa Amazon. Đó là khi thiên nhiên không còn là nơi săn mồi mà trở thành sân khấu chung cho một sự cộng sinh kỳ diệu. Và rồi, sau khi ăn no đất, cả đàn vẹt đuôi dài vỗ cánh bay đi, từng cặp trở về tán rừng, để lại một lớp đất bị xáo trộn nhưng đáng kể, bằng chứng của một hành vi tiến hóa kỳ lạ nhưng thông minh. Khi màn đêm buông xuống, tiếng vỗ cánh dần tan biến, như những nốt nhạc cuối cùng của một bài ca ban ngày giữa lòng khu rừng hùng vĩ. Khi mặt trời lên cao, phản chiếu lấp lánh trên mặt sông Amazon mênh mông, cả khu rừng dường như được bao phủ bởi vàng. Nhưng trong làn nước ấy không chỉ có ánh sáng, mà còn có cả những sinh vật bất động như thể đã hóa đá. Không khí vẫn trong lành dưới ánh nắng giữa trưa. Chim hót, bướm bay lượn. Nhưng một vị vua đã bị lật đổ. Amazon, một thế giới sống động, nguyên sơ và đầy mâu thuẫn. Một nơi mà sự sống và cái chết đang xen trong từng ngọn cỏ, trong từng dòng sông, trong từng giọt mưa. Nhưng vẻ đẹp này đang dần lụi tàn. Hàng năm, hàng ngàn hecta rừng nhiệt đới Amazon bị phá bỏ để phục vụ nông nghiệp, khai thác gỗ và phát triển đô thị. Mỗi khu rừng bị thiêu rụi là một phần linh hồn của hành tinh đang bị xé toạc, và cùng với đó, các loài sinh vật như trăng anaconda khổng lồ, cá sấu caiman, vẹt macaque, capiaris và rái cá khổng lồ đang dần biến mất trước khi con người có thể hiểu hết về chúng. Trăng anaconda, mặc dù đáng sợ đối với nhiều người, nhưng lại là một mắt xích quan trọng trong sự cân bằng sinh thái. Chúng kiểm soát quần thể động vật ăn cỏ, ngăn chặn sự bùng nổ dân số và giữ hệ sinh thái rừng nguyên vẹn. Nếu không có những loài săn mồi như trăng anaconda, Amazon sẽ không còn là Amazon nữa. Nó sẽ là một chuỗi thảm họa sinh thái. Ngày nay, các tổ chức bảo tồn địa phương và quốc tế đang nỗ lực bảo vệ khu rừng này bằng cách thiết lập các khu dự trữ sinh quyển, giáo dục cộng đồng bản địa, sử dụng công nghệ vệ tinh để theo dõi nạn phá rừng và đưa kiến thức về rừng đến trường học. Nhưng những nỗ lực này sẽ trở nên vô nghĩa nếu phần còn lại của thế giới nhắm mắt làm ngơ. Chúng ta không thể cứu rừng Amazon bằng súng đạn, ban nhạc hay lòng thương hại thoáng qua.
cú lao đột ngột. Nước bắn tung tóe. Một con Capiara kêu lên, chết lặng. Con Capiara bị nuốt chửng vào cơ thể mảnh mai đó. Sự sống bị xóa nhòa trong yên lặng. Khi nước lắng xuống, những con cá sấu Capiara đã rời đi. Và con trăng Anaconda lại chìm vào bóng tối quen thuộc, chờ đợi cuộc săn mồi tiếp theo. Nhưng Amazon chưa bao giờ chỉ có một kẻ săn mồi. Trong khi cơn đói vẫn còn rình rập trong làn nước đục ngầu, một sinh vật khác đang tìm kiếm cơ hội cho riêng mình. Trên một nhánh sông hẹp chảy vào đầm lầy, một con cá sấu non đã rời tổ vài tháng trước lặng lẽ cắt xuyên qua dòng nước. Với chiều dài chỉ hơn 1 mét, nó là phiên bản thu nhỏ của những sát thủ huyền thoại của sông Amazon. Nhưng bản năng của nó không hề nhỏ bé, và cơn đói không chờ đến khi trưởng thành. Cá sấu Cayman, bậc thầy của sự kiên nhẫn và bạo lực. Chúng là những hóa thạch sống, chứng kiến hàng triệu năm tiến hóa không ngừng nghỉ. Với lớp giáp dày như đá cổ đại, một chiếc đuôi vạm vỡ dùng để lướt qua khi bị tấn công, và đôi mắt ngắn có thể quan sát mà không cần nhô lên khỏi mặt nước, cá sấu là hiện thân của chiến lược chờ đợi. Kẻ săn mồi này có thể nằm bất động hàng giờ dưới bùn, sống sót trong điều kiện khắc nghiệt. Với bộ hàm có thể cắn tới 3 pi, đủ để nghiền nát cả xương cứng nhất ở Amazon. Trên mặt nước lấp lánh trong ánh chiều tà, con rắn Anaconda lướt đi lặng lẽ, cơ thể nó trườn đi như một dải lụa đen. Đằng sau một hình bóng nhỏ bé đang quan sát. Một con cá sấu con. Đôi mắt non nớt của nó dõi theo chuyển động, nửa mê hoặc nửa thận trọng. Nó không biết mình là kẻ săn mồi hay con mồi. Không khí dường như đặt lại chỉ bởi tiếng tim đập thình thịch và sự im lặng bao trùm. Bản năng thúc giục nó, nhưng kinh nghiệm vẫn còn non nớt. Rồi đột nhiên, chú cá sấu con lao về phía trước. Nhưng đó là sai lầm cuối cùng. Con trăng Nam Mỹ vặn mình. Trong làn nước đục ngầu, sinh vật nhỏ bé dần chìm xuống.
một khoảng lặng trở lại. Mặt nước lại yên bình. Nhưng bên dưới, một kẻ chiến thắng đang thắt chặt thêm một mắt xích nữa trong chuỗi sinh tồn của Amazon. Ở Amazon, một con non dù mang trong mình dòng máu dã thú cũng có thể trở thành bữa ăn cho một bóng ma yên lặng. Nhưng trong chuỗi tàn khốc của Amazon, không sinh vật nào thực sự an toàn. Khi bóng con cá sấu lặng lẽ chìm xuống, một bóng đen khác bắt đầu di chuyển từ rìa rừng. Báo đốm, loài săn mồi hung dữ và đơn độc nhất Nam Mỹ. Không giống như họ hàng châu Phi của mình, báo đốm Nam Mỹ có cơ bắp và bộ hàm khỏe hơn bất kỳ loài mèo lớn nào khác. Lưng nó điểm xuyết những đốm hoa thị hòa lẫn vào ánh sáng lung linh giữa những tán cây. Những đốm đen không chỉ là họa tiết mà còn là lớp ngụy trang chết người. Bộ lông vàng óng của nó điểm xuyết những đốm hoa thị đen tuyền, tạo nên lớp ngụy trang hoàn hảo trong bóng râm và ánh sáng mặt trời của khu rừng thưa thớt. Một con trưởng thành có thể dài tới 2 mét, nặng hơn 100 cờ, với bộ hàm cực kỳ mạnh mẽ và lực cắn mạnh nhất trong họ mèo, đủ để xuyên thủng hộp sọ của lợn rừng hoặc đâm thủng lớp giáp của rùa Amazon. Là loài động vật sống đơn độc, báo đốm không săn mồi theo bầy đàn hay theo đàn. Tuy nhiên, trong mùa giao phối thường rơi vào sau mùa mưa, chúng sẽ tìm kiếm bạn tình thông qua nước tiểu hoặc vết cào. Và khi báo đốm cái vào mùa giao phối, nó thường chọn một nơi hẻo lánh để sinh 2 hoặc 3 con. Những con báo đốm con sẽ được nuôi dưỡng bằng thịt tươi mà báo mẹ mang về từ những chuyến đi săn lặng lẽ, cho đến khi chúng đủ lớn để rời đi và bắt đầu hành trình săn mồi của riêng mình. Báo đốm săn mồi trong yên lặng. Chúng có thể bơi qua sông, trèo cây, ẩn núp trong cỏ cao và tấn công từ bất kỳ điểm mù nào. Chúng là biểu tượng của sự kiên nhẫn, sức mạnh và khả năng thích nghi. Báo đốm là loài mèo lớn săn mồi duy nhất thường xuyên săn mồi dưới nước, khiến chúng trở thành đối thủ tự nhiên của cả cá sấu và trăng anaconda. Trong đầm lầy thấp, nơi mặt đất vẫn còn mềm sau trận mưa đêm qua, một con báo đốm đang từ từ tiến về phía trước. Nó dừng lại, cách đó vài mét.
Con trăng Anaconda đang nghỉ ngơi. Những dải cơ dày trải dài trên, bùn ẩm ướt, thỉnh thoảng co lại rồi lại giãn ra như những con sóng ẩn dưới lớp da xanh lục sẫm ánh kim. Nó dường như vừa ăn no xong. Nó di chuyển chậm rãi. Nhưng trong tự nhiên, khoảnh khắc yên bình đó là một mối nguy hiểm tiềm tàng. Phía sau một bụi cây thấp không xa, một bóng đen lặng lẽ di chuyển. Không tiếng bước chân, không hơi thở gấp gáp, chỉ có đôi mắt vàng sáng lặng lẽ quan sát từng chuyển động nhỏ nhất. Không khí như đóng băng. Đột nhiên, con báo đốm co rúm lại và lao tới. Vì đây là trên cạn, con trăng Anaconda không thể chống lại con báo đốm này. Cú đớp đã kết thúc cuộc săn bất ngờ. Con trăng Anaconda trở thành con mồi cho kẻ có hàm răng đáng sợ. Tất cả đều yên lặng. Không âm thanh, không hơi thở, chỉ có bùn đất lặng lẽ chứng kiến sự chuyển đổi định mệnh. Trên cạn, con trăng khổng lồ là một khối nặng nề, vụng về, chậm chạp. Từng là kẻ săn mồi thống trị dưới nước, giờ đây bất lực trước sự chính xác, lạnh lùng của một kẻ giết người khác. Chỉ trong vài giây, cán cân sinh tồn đã bị đảo lộn. Rừng Amazon không chọn kẻ mạnh nhất. Ở một vùng đất nơi sự sống bị thử thách từng giây, nơi sự sống uốn cong dưới tán cây và mỗi hơi thở có thể là hơi thở cuối cùng, những sinh vật như trăng Anaconda đã tiến hóa không chỉ để sinh tồn mà còn để thống trị trong yên lặng. Mặc dù vậy, chúng đã sống sót qua hàng triệu năm tiến hóa nhờ nhịp sống chậm rãi và sự thích nghi thụ động với một thế giới nguy hiểm. Khi mặt trời lên cao, ánh sáng chiếu xuống dòng sông quanh co trong khu rừng rậm rạp, và cuộc sống bên bờ sông bỗng trở nên sống động. Giữa muôn trùng cây lá và những thanh âm rùng rợn của rừng sâu, Amazon vẫn không ngừng viết nên những câu chuyện sinh tồn khốc liệt mỗi ngày. Cuộc sống nơi đây là một chuỗi thử thách không hồi kết, nơi chỉ những kẻ thích nghi và mạnh mẽ nhất mới có thể tồn tại. Hành trình khám phá rừng rậm, Amazon chưa bao giờ dừng lại, vẫn còn vô vàn điều kỳ bí, những sinh vật chưa từng được con người biết đến. Nếu bạn thấy cuốn hút bởi thế giới hoang dã này, đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên những chuyến phiêu lưu sắp tới. Thiên nhiên hoang dã luôn chờ đợi bạn khám phá.